Giữa bóng tối em ngồi đây buồn khói thuốc, giữa những nỗi đau còn đang kêu than trong hồn em cho đời xót xa, vì nụ hôn còn thiết tha. Khói thuốc trắng ly cà phê càng thêm đắng, thấm ngón tay vào tim chơi vơi theo thời gian, gõ nhịp vang anh giờ thầm chết trong em.